5 cách tạo dáng với hoa loa kèn. Chạm hoa, mắt nhìn mái, tay vẫn ôm hoa, nhìn xa xa, nhìn mái hờ hững, ôm hoa nhìn mái, đang ngửi hoa giữa bộ liếc liếc. 5 cách tạo dáng với hoa layer. Ở đây không có layer nhưng mà lấy hoa sen đỡ. Cầm hoa nhìn mái, lấy hoa che nửa mặt, xoay lưng lại nhìn hoa, giả bộ ngây thơ, chạm hoa, mắt nhìn nơi xa. 5 cách tạo dáng với hoa nào cũng làm được phần 2. Ôm hoa nâng niu, đố anh bắt được em. Hey, hửi hoa. 5 cách tạo dáng với hoa nào cũng làm được. Đứng nhìn xa xa, xa ra hay ơ. Hey, tặng hoa nè, lấy hoa che mắt, một cành hoa em cài mái tóc, nghe đâu đây tiếng từng từng từng. 5 cách tạo dáng nàng thơ khiến các anh rụng tim. Cầm nón nhìn lên đọt cây, để hoa lên vai, mắt lim dim, ngồi nhớ về anh người yêu, cho em một sân, để hoa lên mặt, nhắm mắt, không có lim dim nữa. Nhớ like và chia sẻ cho biết áo dài nha cả nhà.